ដោយយើងលើកយកចំណុចវេយ្យាករណ៍ចេញពីសៀវភៅTOEFL Preparation ការរបស់Cliffs យកមកសិក្សាអូខេអញ្ចឹងស្វាគមន៍អ្នកនរគ្នាមកកាន់ថ្ងៃទី28នៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងមកបន្តសិក្សាមេរៀនវេយ្យាករណ៍របស់យើងដោយយើងលើកយកចំណុច Negation យកមកសិក្សាអឹមនៅក្នុងមេរៀននេះអ្វីដែលយើងនឹងរៀនគឺជាការដែលយើងបង្កើតទម្រង់បដិសេធនៅក្នុងប្រយោគភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងហើយអឹមក្នុងមេរៀននេះផងដែរក៏ជាចំណុចដែលអ្នកនរគ្នាត្រូវស្វែងយល់មុនទាំងទៅសិក្សាទៅលើចំណុចផ្សេងទៀតដែលយើងប្រើក្នុងការដែលយើងបង្កើតជាទម្រង់បដិសេធដោយប្រើពាក្យឬក៏ប្រើទម្រង់វេយ្យាករណ៍ផ្សេងទៀតនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសរបស់យើង តោះឥឡូវយើងទៅតែសិក្សាមេរៀនរបស់យើងតោះគ្នានៅខាងលើនេះគេសេថា not after the auxiliary or verb be ចឹងគេប្រាប់យើងថាក្នុងការដែលយើងបង្កើតប្រយោគបដិសេធណាមួយយើងត្រូវតែប្រើ particle បដិសេធពាក្យថា not នេះនៅបន្ទាប់ពីគេសាប់ auxiliary របស់យើងឬក៏ជាគេសាប់ to be របស់យើង if there is no auxiliary or be add the appropriate forms of do does or did and place the word not after that គេបន្តប្រាប់យើងថាបើសិនជាប្រយោគរបស់យើងហ្នឹងគឺអត់មានគេសាប់ auxiliary ឬក៏គេសាប់ to be ទេអញ្ចឹងគេឲ្យយើងបន្ថែមពាក្យថា do does ឬក៏ did នេះឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមទម្រង់របស់ប្រយោគហើយយើងអាចដាក់ពាក្យថា not នេះនៅបន្តពីនោះបានចាំបញ្ជាក់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាថា ការដែលយើងប្រើ do does ឬក៏ did នៅក្នុងប្រយោគបដិសេធរបស់យើងហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែមើល tense របស់ប្រយោគរបស់យើងដែលយើងបកថាកាលបើសិនជាប្រយោគរបស់យើងទៅសេនៅក្នុង ទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលដែលយើងហៅថា present tense អញ្ចឹងក្នុងករណីនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចពិចារណាប្រើ do ឬក៏ does ទៅតាម subject របស់យើង the like បើសិន ក្នុងករណីដែលប្រយោគរបស់យើង នៅក្នុង past tense ដែលយើងហៅថាអតីតកាលនោះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចប្រើ did នេះបាន អូខេអញ្ចឹងយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមដើម្បីឲ្យយល់ច្បាស់ដល់អ្នកនាងអញ្ចឹងនៅក្នុង ឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោមនេះគឺយើងមាន 4 ប្រយោគដោយម្ខាងនេះយើងទៅសេជាប្រយោគទម្រង់ស្របហើយម្ខាងនេះគឺជាទម្រង់បដិសេធអញ្ចឹងយើងមើលប្រយោគទី1គេទៅសេថា John is rich នៅក្នុងប្រយោគនេះគេទៅសេជា ទម្រង់ present tense ដែលយើងមាន to be is នៅទីនេះ ដល់ពេលយើងសរសេរទៅជាទម្រង់បដិសេធគឺយើងបន្ថែម not បន្ទាប់ពី to be អញ្ចឹងយើងបានជាប្រយោគសរសេរថា John is not rich បញ្ជាក់ដល់អ្នកថានេះគឺជាការសរសេរក្នុងទម្រង់ពេញបើសរសេរទៅជាទម្រង់បដិសេធអ្នកនាងអាចសរសេរ isn't ក៏បានដែរ ទី 2 Sandra is going to Hawaii អូខេប្រយោគនេះគឺគេសរសេរជាទម្រង់ present ដែរ ដែលមាន to be is នៅទីនេះ អញ្ចឹង បដិសេធក៏ក្នុងទម្រង់ដូចគ្នា មានន័យថាយើងទៅសេន not បន្ទាប់ពីគេសាប់ to be is របស់យើង អញ្ចឹងប្រយោគបានជា Sandra is not going to Hawaii អូខេ ប្រយោគទី 3 នៅទីនេះគឺមាន auxiliary មួយគឺគេសាប់ has នៅទីនេះ គេទៅសេថា Mark has seen Bill ប្រយោគនេះក៏សរសេរនៅក្នុងទម្រង់ present tense ដែរ ប៉ុន្តែ អ្វីដែលមានគឺអត់មាន verb to be ទេគឺមានតែ គេសាប់ auxiliary has របស់យើង អញ្ចឹង ដូចគ្នា យើងប្រើ ច្បាប់ ដូចគ្នាគឺបន្ទាប់ពី auxi ឬក៏បន្ទាប់ពី verb to be របស់យើងនេះគឺយើងប្រើ not នៅខាងក្រោយ អញ្ចឹងយើងទៅសេបានជា mark has not seen Bill ប្រយោគចុងក្រោយ Mary can leave now នៅទីនេះមាន auxi ដែរ គឺគេសាប់ can អធិស្ស្រ័យអ្នកនរគ្នាពាក្យថា auxi ដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺសំដៅលើគេសាប់ auxiliary នេះឯង អញ្ចឹងយើងប្រើរੂដូចគ្នា ក្នុងការដសេរទម្រង់បដិសេធដោយសារ cannot នេះយើងចាំបាច់ត្រូវដសេរវាជាប់ជាមួយគ្នាអូខេ Mary cannot leave now អូខេ
Chẳng ní cứ chia cơ bốn tí mùi này cả đầy dương bài tâm lòng bà đất xài. Trong phút cơ bốn tí phí cả này đầy ở miền kia sắp auxiliary tế dương trời bà do does recorded. Chẳng cả bà bà cứ ả xài tờ lời cá đầy dương hai thà tense nơi khổng bà dô bà dương. Chẳng như mơ ở tỏ kỷ niệm. Nơi khả năng kia đã xây ta Marvin likes Spanish. Chẳng likes đại xa tại kia đã xê kia sắp nâng cư miên bản thái bác đại xa tại bật thiên lời khổng bà dụng ní chung mùa thả màu vinh ní cư chưa bỏ tì bày ai vào chân chân bà dụng ní kia sắp kia xê chia tầm rộng lời khổng bê present tense đại dụng bỏ thả kà bà chân bọn đại chân đại xa tại bật thiên bỏ dưỡng chưa bỏ tì bày ai vào chân chân lời khổng kà bằng kà tầm rộng bà đặc sát kỳ dương bà does mà chùi chân dương đặc sê bà tham Marvin does not like Spanish. Vô tí bì Isaac went to class. Vô dụng ní bà dương khơn chìa sạp nơi tí ní kì chìa kìa sạp were past simple rì gò dương dạy ta nơi khăn past tense. Chân nơi khăn tầm rộng past tense nơi bê đà bà ca chìa tầm rộng bà đặc sát kỳ dương bà điện mà chùi chân dương bàn tay chìa bà dụng mối đặc sê tha Isaac did not go to class. Tibai, they want to leave now. Bây giờ này khi miền kể sắp want, kể sắp sẽ chia tầm rộng present tense, đòi sắp chích bỏ dưỡng cứ chia bỏ tí bấy bè hù vạch nè. Chẳng hãy kể sắp bỏ dưỡng thật sẽ cứ dưỡng ở miền bằng thay bài ở việc tế. Nên khi nông cả này đi, bỏ tí mũi, bỏ tí bi, bỏ tí bấy cái đấy, hỏi tay chia tầm rộng bè hù vạch nè. Chẳng cứ dân tật xe dân phá đủ mà chùi vì khó bì ca đại dân tật xe nông dụ thì mỗi cư bỏ tí bài ai bài chân án đi cứ dân tật xe phá đất chẳng dân mà bây giờ tật chia they do not want to leave. Ok chẳng sở lọc chỉ rùa mò bánh nông ca bằng ca tật chia tầm mộng bà đại sai ní nẹ đọc ní á sài tật lờ bịa mối đại dân hai thà negative particle not cứ dân phá not đi mà chùi hay ca đại dương pra nọt ní cư ả sáy tờ lờ ở bà dô bà dương đòi miên trong tạch bí tìm môi bà sân chia thu bí rì co chia auxiliary verb cư dương đã được hàng khai bìa tại lại bà sân bà dô nó mà ọt miên auxiliary rì co verb thu bí tế dương chăm bái tờ pra đu rì co does rì co did nâng ai trái tam ca rà bà dô môn dương bằng thaym nọt. Ok, chân video bà dương sở bê ní cư miên tâm bà nâng hay trong cõi ở cô nè đọc nia đã ban tu sửa video này bà sân chia nè đọc nia miền sầm nhú ai cầm mặt xua nơi khăn cầm đi bạn hay complete chui like chui subscribe ở channel mới đi phong hay dương nâng để chụp nia cho mỗi nâng video median tầm một tiết và về cõi tiết ở cô chơi.